Hello xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ giới thiệu lại cái deck lab. Tuy nhiên mình đã biết với cái phương trình ha, phương trình toán. Thì đây là một cái deck á. Nói chung là control. Do đó thì mà cũng không cần quá combo nhiều nữa. Nếu mà newbie mà chọn cái deck control dễ chơi ha, thì mình nghĩ là lab ha, lab sẽ dễ hơn là Sky Tracker ha. Yeah. Thì mình sẽ show deck, mình sẽ giải thích ha. Thì lock này thì anh em có thể chơi hoặc là không chơi luôn ha, để chơi hoặc không chơi luôn, vì lốc này anh em có thể sử dụng Ariad này, nếu anh em có ngon hơn thì có thể là Ariad. Thì lốc này nó có thể giúp mình đó, kích hoạt luôn cái lá mà thí dụ như con lab này, con lab Silver Castle nè, Lady nè, lớp bài xuống thì mình sẽ kích luôn cái đồng hồ này để kích hoạt luôn trap ngay trong cái turn mà nó yeah. Maxi mấy cái này thì một thôi, Arena thì ba nhé. Ariad thì anh em nào mà có 3 lá thì mình chơi 3 cho, tại do mình có 2 thôi. Thì là mình làm biến rắc kia thì ra mình muốn rắc thì rắc thôi. Ok chưa? Thì em có thể chơi 2 hoặc 3 thì em nhé. Đấy. Lovely. Rồi. Đây đi. Dimension Barrier, đây là cái đá mà để chặn bài ập rất là tốt. Ví dụ anh em biết ập chơi thêm bài thì anh em có thể kích Synchro. Anh em biết ập chơi Fusion, ví dụ như Randet thì anh em có thể chơi kích hoạt Fusion để cắm ập ha. Rồi. Chấp sheet thì nó sẽ giúp mình lấy bất kỳ lá trap nào trong deck mà mình cần ha. Đây là deck mà lá mà có thể tùy cơ ứng biến rất là tốt. Rồi. Ai Prison ha, đây là lá mà có thể bắn biết bài ập. Rồi. Welcome. Welcome thì anh em có thể chơi 2 thôi cũng được nha, tùy anh em nha, cái này chơi 2 hoặc là 3 tùy anh em nhé. Đây cái này. Rồi. Terror thì anh em có thể chơi hoặc là không chơi, nếu anh em không có thì có thể bỏ ra luôn, chơi mấy lá khác rồi nhé, mấy lá khác thôi. Ok chưa? Rồi. Cắt ma thì có thể chơi 3, chơi 3. Biết qua cam thì chắc chắn là 3 rồi. Rollback thì anh em nào thích thì xài, không thấy đọc mà khó quá thì khỏi xài cũng được. Phương trình thì anh em có thể chơi 2 hoặc là 3 thì nha, chơi 2 hoặc là 3 nha. Thì phương trình này có thể rút được mà nha, có thể rút bằng lá Lady hoặc là dùng có thể chấp chít rút được nha. Lá Dominus thì đây là một cái lá mà gần như nó giống như là một cái hand trap bình thường ha, giống như hand trap. Tuy nhiên nó có cái hiệu ứng là bị cấm, bị lock không có cho nè, không thể active được line ớt và win. Do đó deck này toàn bộ đều là biết gì anh em, toàn bộ là đắt thôi, hầu như nó hết là đắt này, không có gì nữa khác ngoài đắt đâu. Cái không có hai cái lá maxi này là ít thôi. Thì anh em sẽ kích được Dominus ha, kích từ tay luôn nha anh em nhé. Rồi. Solem, đây là một cái lá mà mình thấy là nên chơi vô thêm em, bởi vì mấy Labrid nó bị Spreadball bởi thành bài, nó bị Landstorm rất là nhiều, anh em có thể chơi Solem ha. Rồi. Strike thì thí dụ như nó kích áp vô mấy cái lá với cam thì anh em có thể kích Strike ha. Rồi. Anti spell thì anh em có thể chơi hoặc là không chơi nhé, nói rồi, thích thì chơi, không thì thôi nha. Reverie cũng vậy ha, đây là mấy cái lướt dây. Skill run thì anh em có thể chơi thoải mái, tại vì sao khi anh em kích xong thì anh em có thể dùng cái cam anh em lấy lên lại, sau đó ví dụ như ập nó kích rồi anh em kích mấy cái lá láp của anh em, xong rồi anh em bóp xuống rồi anh em xài tiếp nhé. Nói chung là cái lá skill run này với big welcome thiệt chứ đây là một combo quá hợp lý luôn nha. Rồi. Còn cái dàn này, còn cái dàn fusion ở dưới mình sẽ giải thích ha. Thì fusion thì anh em có thể chơi từ 1 đến 6 thì mình không nói rồi. Còn XTZ ở trên những cái kênh Master Deal web á, thì nó sẽ chơi từ rank 3 cho đến rank 6. Tuy nhiên mình thấy rank 6 rất là khó kích nè nhé. Mình đã thêm cái lá rank 2 vào thì đây rank 2 là rank 3 nè, đó. Thì rank 4 nè, rank 5 nè. Đây có thể thêm rank 6 thì anh em bỏ rank 2 ra nha. Chưa? Cái này là tùy người nha, tùy người nha. Do đó mình sẽ không ép anh em phải giống mình, được chưa? Mình sẽ không ép anh em mình chỉ đưa ra một cái, ví dụ rank 6 thì anh em bỏ hai con rank 6 Z nào đó cũng được thì anh em nha, không cần UR đâu, N cũng được đó, quốc hai đó rank 6 vô thì anh em, được chưa? Đó, rank 6 ha, rank 6 vô, ok không? Thì anh em nha, mình đã nói rồi, không cần giống mình đâu. Ok rồi, bây giờ mình sẽ giải thích cái lá phương trình ở phía sau á. Rồi bây giờ mình sẽ giải thích cái card Evolution card nông này ha. Đây là một cái card mà
cái hiệu ứng của nó cực kỳ khó chơi ha, cực kỳ khó xài. Nói chung là cái điều kiện kích hoạt của nó không phải dễ anh em. Tuy nhiên cái hiệu ứng của nó mà khi nó mà effect mà nó xảy ra, tức là ợp nó phải hứng chịu là phải ban nít tất cả bài ợp ha, thì đây là cái hiệu ứng khá là mạnh anh em. Tuy nhiên không phải dễ để kích ha, nhưng mà đó rất lâu rồi. Okay. Bây giờ mình sẽ giải thích cái card này nha. Đây là cái card mà mình phải ban nít ha. Effect đầu tiên là mình phải ban nít một cái lá fusion và hai exec cùng run cùng run. Exec là phải cùng run nha, fusion thì nó riêng ra, được chưa? Rồi bằng tổng số card ở trên tay và trên sân, được chưa? Ở đây mình sẽ giải thích nha, trên tay và trên sân mình sẽ đếm thử nè. Và của mình và ợp nha, tức là của mình và đối thủ á nha. Đây mình sẽ có, đây là 4 lá, với trên tay nữa một lá nè, mình đang úp 4 lá, thấy chưa? Trên tay một lá nữa là 5, thấy chưa? Lá nữa 5. Thì là mình có 5 lá, ợp nó cũng có đang có hay nó có 6 lá, vậy tổng số là 11 lá nha anh em nha. Rồi đó, nó ngồi đếm cái đó đó. Rồi sau đó nè, gây hưởng số 2 nè, anh em phải return những cái lá mà nãy anh em bandit á, là gồm một lá fusion với hai exec, nhưng mà không có trả lại hết nha, mình chỉ trả lại là một exec và một fusion thôi, bằng cái số level mà cái con ợp nó sum ở trên sân á, chút xíu nó sẽ sum một lá lên sân đó. Vậy nó bằng cái level của lá của monster đối thủ ở trên sân, phay up ha, được chưa? Nó phải phay up mới được nha, và sau đó bandit tất cả bài ợp nha. Thì giải thích như vậy, tuy nhiên cái cách hoạt động của nó bây giờ mình sẽ nói nè. Mình sẽ nói ha, mình sẽ nói thế này ha. Đây mình sẽ thích kỹ hơn về thế này. Mình sẽ gọi A ha, là số card ha, được chưa? Số card, tổng số card ha, được chưa? Gọi A là tổng số card ha, được chưa? Mình sẽ gọi F là số level ha, level của lá fusion ha, được chưa? Level của lá fusion, được chưa? Tổng số card, được chưa? Còn x đó, x này nè thì là run của lá exec nha, được chưa? Run của exec. Vậy suy ra mình phải bandit, mình phải bandit đúng làm sao cho tổng số card này nó sẽ bằng một lá fusion và hai lá x, đúng không? Vậy là lúc này A bắt buộc nó phải bằng F cộng 2x, chính xác chưa nè? Chưa? Lúc này phải suy ra được cái dòng này, đúng chính xác chưa? Ok chưa? Nha, đúng không? Phải suy ra cái dòng này nha anh em nha. Ok không? Phải suy ra cái dòng này. Tiếp, sau đó mình phải trả về một cái lá fusion và một cái lá exec, sao cho hai cái lá này khi trả về nó sẽ bằng level của cái con ở bên đối thủ. Mình sẽ gọi ha, gọi level của monster là O ha, được chưa? Sẽ gọi là opponent á, yeah. Thì lúc này cái số lá của monster đối thủ á, muốn kích hoạt được á, thì cái level của monster đối thủ á nha, được chưa? Nó phải bằng F cộng cho x, chính xác chưa? Đúng không? F cộng 2x, F cộng cho x chứ, đúng không? F cộng cho x, xác chưa? F cộng cho x. Vậy suy ra nè, vì A bằng F cộng 2x mà O lại bằng F cộng x, vậy lúc này mới suy ra được một cái cuối cùng ha, là x này nè nó sẽ bằng A trừ cho O ha, và A trừ cho O ha, từ phương trình 1 này nè, thấy chưa? Từ 1 và 2 này nè, đó, thấy chưa? Từ 1 và 2 ha. Rồi mình làm toán cho anh em xem luôn. Ok, được chưa? Đó, rồi đó, mình phải share được cái này đó. Cái lá exec mình cần bandit là phải lấy K này trừ cho O ha, được chưa? Bây giờ phải quay lại cái bài ha, quay lại cái bài của ông này, đây đợi nó sum mới được. Rồi mình chắc là trận khác cho anh em nha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cho anh em xem ha. Bây giờ mình sẽ đếm tổng số card trước nhé. Ở đây mình sẽ có nè, một lá,
2 3 4, vậy là mình có 4 lá trên sân, được chưa? Và 2 lá trên tay là 6 lá, được chưa? Bây giờ tới ập ha, tới đối thủ nè, 1 2 2 lá trên sân, được chưa? Và 3 lá trên tay, vậy là 6 cộng 5 nó ra 11. Anh em bắt buộc phải ban ban nít, được chưa? Vậy lúc này cái con này nó là 11 cho anh em nhé, yeah, 11, được không? Vậy suy ra ở đây nó sẽ là 11, ok chưa? Rồi bây giờ cái cô là cái card của đối thủ nè, bây giờ mình sẽ ví dụ như mình tắp cái con level 4 đi, 11 mà trừ cho 4 thì nó tới 7 lượng, 7 thì con không, trong deck mình không có nhét con nào lên 7 hết á, yeah. Giờ đó mình sẽ tắp cái lá bên này là con level 7, 11 mà trừ cho 7 bên này thì nó ra là 4 rồi đấy, nó ra là 4. Vậy suy ra trừ cho 7 nè, 11 và trừ cho 7, thấy chưa? Con này level 7, thấy chưa? Cái con eo sát đôi này level 7, vậy là con ran này nó sẽ ra là 4 ha, sẽ là 4, được chưa? Vậy mình sẽ bắt buộc phải ban con XTZ nó phải là có ran 4 ở chậm mới được. Và bây giờ sẽ ban thế nào? Đây, sao đứng lại, đây, tập kết Evolution Run 4 ha, đây mình sẽ kiếm 2 con run level 4 đi, đó chưa? Level 4 thì để ra 11, để ra 11 á, thì cái lá này nó phải là level 3 nó mới đủ nha nè, cái fusion nó phải là level 3 này, thấy không? Level 3 này đã này, nó lúc này nó sẽ cho kích hoạt nè, bắt đầu mình phải trả về một cái con fusion, một con fusion, thấy chưa? Và một cái lá ran, thấy không? Nó phải bằng cái lá của ập, thấy không? Lên là lên level 7 này, thấy chưa? Đó, đây tập kết vô đó, trả về là một con lá XTZ của lá fusion này, nó phải bằng cái con level 7 này, thấy chưa? Đó thì nó sẽ bay luôn nhé, bay luôn cái sân. Yeah. Sau đó thì up luôn ha, sẽ up cái lá kia xuống. Rồi, ok chưa anh em nha? Đó, mình đã nói rồi ha, lab nó ăn thua ở cách xử lý anh em nha. Do đó thì thật sự là nếu mà anh em nào mà chưa hiểu effect thì anh em có thể chơi nhiều lên tới chung rap, nào không cần combo đâu nha, không cần combo gì hết. Ăn thua là anh em chỉ cần counter là deck của thôi. Rồi bây giờ ví dụ có arena thì mình sẽ normal arena ha. Rồi thì cái con lab này khi mà có một cái con một cái normal một normal chat hoặc là một cái lab kẹt thời phát thì nó sẽ tự nhảy lên thôi. Yeah. Thì arena, khi có arena thì chú ý anh em có thể chơi để kiểu combo này nè, đây anh em có thể, thí dụ anh em có thể lấy lab rồi á, anh em bút xuống cũng được. Còn nếu anh em đã có lab như vậy rồi thì anh em có thể lấy lá lóc này ha, lá lóc này nè, mình sẽ kích hoạt luôn nhé. Hoặc là anh em có thể không lấy lóc, anh em có thể lấy con này cũng được, cái con Arias cũng được nha. Rồi thì đây mình sẽ kích hoạt lá lóc. Đây lúc này cái card mình sẽ được sum, mình sẽ được kích luôn normal, sẽ mình up xuống sẽ kích luôn ha. Lúc này thì khi một cái lắp cháp mà kích hoạt thì lady nó sẽ kích luôn. Đây mình sẽ nói một số cái căn bản thôi. Thì khi lady kích thì anh em có thể up luôn cái lá evolution xuống, evolution map xuống. Tuy nhiên nếu mà anh em mà thấy hay hơn á, thì anh em có thể thêm cái lá dimension barrier này xuống, hoặc là anh em mà cần á thì có ứng biến thì anh em lá chấp chít, nhưng mà chấp chít thì kích xong là không kích gì được, kích một lần cháp thôi. Do đó thì anh em có thể suy nghĩ ha, có thể suy nghĩ ví dụ mình sẽ kích evolution đi, evolution ha. Thôi đó nha, và thôi kích rồi, kệ đang làm về nó thì mình kích về nó nha. Rồi này mình sẽ lấy sum lovely lên, sau đó mình sẽ up tiếp, lấy lá này lấy return. Sau đó khi một cái lá return một cái con monster mà rời khỏi cái field á, bằng một effect của cái lá cháp thì lúc này nó sẽ destroy lá trên tay của ông hoặc là trên sân nữa nha. Sau đó thì lấy cái tập get lá cháp úp xuống, nói chung úp xuống thôi. Thiệt ra mình sẽ
có thể kích anti ngay chỗ để on này nè, thì có thể kích ngay chỗ standby hoặc là raw file luôn chưa. Tuy nhiên thì mình đã nói là để on thì anh em có thể vào dio ngay chỗ cái activation này nè nha, anh em có thể để switch hoặc switch on nha. Cái chỗ này chút xíu mình nói như này chút xíu là anh em có thể kích luôn cái lá anti ngay chỗ này để anh em không có chờ up cái spell ha, để cho nó bóc một cái up xong rồi thân sau mới kích được nha. Còn thì ra nói chung là mình muốn nó combo này mình để luôn cũng được đó, không phải kích nè, kích cho anh em xem đó luôn đó, nó bắt buộc phải up xuống, muốn xài thì nó phải up xuống, thấy chưa đó. Thì anh em có thể lấy Lariat này thì anh em có thể lấy thêm Lariat này đó để có thể kích lại bit welcome đó. Mình nói rồi cái lá này nó tái chế rất là nhiều đó, sau đó mình sẽ kích lá để mình lấy bài cháp ở trong dead lên, mình sẽ lấy rất là nhiều lá trong dead lên được. Ví dụ như mình sẽ lấy thêm dimension barrier cản không cho combo ha đó. Đây thì anh em có thể lụm lại cái lá, cái lóc này cũng được. Sum thôi, sum rảnh sum cái lóc thì chi kệ bà đi, tại vì đó anh em lấy lóc lên lại, sau đó thì anh em có thể kích lóc luôn, kích lóc sau đó là kích luôn cái này Mesaberia ngay thân hợp luôn ha, vừa ấp xuống kích liền cũng được mà. Đầu anh em có thể destroy, không destroy trên tay thì anh em có thể no destroy trên sân đó, thì anh em đấy nó sẽ đắp cái đó của mình nè. Ví dụ như anh em sẽ kích này đó đó anh em thì anh em có thể kích cái lá cháp ở trong thân này luôn ha. Nhưng mà kể nhé, thì ra đây có thể ấp bài lại xuống đó mà đó, em sẽ kích lại ấp xuống được nè, đây nè đó, kích lá cháp ngay trong thân hồi nãy của mình đây nè đó, vừa ấp xuống và kích liền được luôn ha. Ví dụ như mình biết ở cái sách đôi thì mình sẽ kích fusion để cho họ không có xài fusion trong cái thân này nhé đó. Thì ra mình muốn xài lá evolution rồi bây giờ thí dụ muốn xài thì phải đếm nha. Ở đây mình sẽ có là 1 2 3 4 5 6 7, trên sẽ có 7 trên tay nó là 8, vậy là mình sẽ có 8 lá, ok chưa. Rồi giờ tới ập nó có 5 lá là 13 ha, đúng không, có 5 lá là 13 mà trừ cho 4 này thì nó 9 được, mà cái rank 9 thì mình không có, phải dẹp đi nha. Rồi rank 9 thì có, coi có kích thì cũng chả được gì ha. Rồi thôi anh em có thể kích hay đẩy nó lên tay của cho về tay nhé, thì kích luôn cũng được đó, rất là đơn giản. Combo này thì mình nói chung là mình sẽ không khuyến khích nha, tại vì khi xài combo này xong gần như là mình sẽ hết bài ấy, mình không còn cái gì để xài ấy. Do đó thì combo này chỉ làm khi mà anh em nào mà thích xài virus thôi. Thì ở đây mình cực kích cái lá Labrick này ngay trong thân của mình, thì do đó mình sẽ bắt buộc phải có một cái con, vì cái lá này chỉ kích được khi mà có một con, khi mình cần cho mỗi con Labrick thôi thì mình sẽ bắt buộc normal summon đó, được chưa nè. Đây thì lá cháp này nó mới kích được lá cháp này, được chưa, mình sẽ kích này. Thì anh em mình có thể sum con này, đó mình sẽ kích hoạt. No ha, no học sum về tay ha. Thì ở đây mình có thể, anh em có thể lấy luôn, bắt buộc muốn kích được cái khả năng của cái lá mà anh em lấy cái lá lady nè, thì nè mình sẽ kích lá lady được, mình sẽ up được một lá cháp xuống đó.
Thì ở đây mình có thể up lá virus xuống. Mình có thể tìm lại nó đây đi, sau đó thì mình sẽ cho nó nhảy lên. Thì đi tự nhảy lên nha anh em nhé. Xuống thì đây mình có thể kích luôn lá virus. Tuy nhiên mình đã nói rồi, thì anh em để thêm cái lá Remain Barrier ở dưới này nữa thì nó mới chắc ăn, chứ chơi virus không thì nguy hiểm lắm nha. Trước rồi đó. Đây, có thể chi build cái lá đắt sau đó chọn spell ha, vuốt hết nguyên vàng của nó luôn ha. Nó không xài thì chăng là 3 tên tiếp theo á. Đây, 3 tên tiếp theo, 3 tên đó thì đủ anh em để hạ nó rồi. Yeah. Ok. Rồi bây giờ anh em muốn hồi cái gì nữa nè, ví dụ anh em muốn kích trap hay gì đó nè, thử luôn kích phát này nè. Chơi cái này thì nó hơi lầy. Đây. Thì ở đây mình có thể up lại lá này, sau đó mình vuốt thêm cái nữa. Yeah. Up thêm cái nữa nè, vuốt thêm lá cái dạng cháp nữa là đẹp luôn á. Đừng có nô, đừng có xâm lên ha, sẽ lấy lên tay nô. Đây có thể kích này, apply xuống, kích tiếp lá này. Cho nó cái cháp khác, ví dụ như up thêm cái simulator evolution ha, evolution càng năm đó. Rồi có thể destroy tiếp, destroy trên sân đi ha. Đây bắn luôn. Đây. Sau đó thì nên kích tiếp, kích thêm cái virus kia nữa. Mình đã nói rồi nha, mình đã nói trước anh em rồi, đây cái lá virus này thì anh em phải cân nhắc nha.